Hey friends! Welcome to my channel. English, super fun. In this wonderland, there are many lovely stories about hopes, dreams, and kindness. First, we will listen to the story in English. Then we will listen to that story in Vietnamese. If you have any questions, don't forget to write in the comments. Ở xứ sở thần tiên này, chúng ta có rất nhiều câu chuyện đáng yêu về hy vọng, ước mơ và sự tử tế. Đầu tiên chúng ta sẽ nghe các câu chuyện này bằng tiếng Anh, sau đó chúng ta sẽ nghe lại bằng tiếng Việt. Nếu các bạn có bất cứ câu hỏi nào, đừng quên viết vào phần bình luận nhé. Are you ready? 3, 2, 1. Let's get started. The story of today is Poppy, the Magic Popcorn Storyteller. Once upon a time in a cozy kitchen, there lived a cheerful little popcorn kernel named Poppy. Poppy was unique among the other kernels because he loved telling stories, especially to the children who watched him in the microwave. One sunny afternoon, a group of curious children gathered around the microwave to witness Poppy's magical transformation. With their eager eyes fixed on him, Poppy decided it was the perfect time to share his own story. "Hello there, little friends," Poppy began with a twinkle in his eye. "I'm Poppy, and I'm going to tell you why I can pop." The children leaned closer, captivated by Poppy's cheerful voice. "You see, inside my tiny kernel, there's a secret. I have something very special, water," Poppy exclaimed. "When you put me in the microwave and heat me up, that water inside me starts to get hot too. It turns into steam, just like the clouds in the sky." The children nodded in understanding. "But here's where the magic happens," Poppy continued with a mischievous grin. "I have a tough outer shell, like a little armor. As the steam inside me builds up and I get hotter and hotter, I can't contain it any longer." Poppy paused dramatically, his excitement growing. "And then, pop," he shouted as he leaped into the air, pretending to explode. The children giggled with delight. "That's why they call me a popcorn," Poppy exclaimed, bouncing back down to the counter. "I pop open because of the steam, and that's when I become fluffy and delicious for you to enjoy." The children clapped their hands and cheered for Poppy, grateful for the popcorn's delightful explanation of his magical transformation. From that day on, they enjoyed their popcorn even more, knowing the exciting story behind its pops. Poppy, the storytelling popcorn kernel, had made their snack time a little more magical. Poppy, chiếc ngô bắp kể chuyện diệu kỳ. Ngày xưa, ở trong một căn bếp ấm cúng nọ, có một hạt bắp nhỏ tươi vui, tên là Poppy. Poppy rất đặc biệt so với những hạt bắp khác, vì anh rất thích kể chuyện, đặc biệt là với các bạn nhỏ đang ngắm nhìn anh trong lò vi sóng. Vào một buổi chiều nắng ấm, có một nhóm trẻ con tò mò tụ tập quanh lò vi sóng để chứng kiến sự biến đổi kỳ diệu của Poppy. Khi tất cả mọi ánh mắt đều hướng về anh ấy, Poppy quyết định đây chính là thời điểm hoàn hảo để chia sẻ câu chuyện riêng của mình. "Xin chào các bạn nhỏ ơi!" Poppy bắt đầu với một ánh mắt lấp lánh. "Mình là Poppy và mình sẽ kể cho các bạn nghe tại sao mình có thể nổ." Những đứa trẻ dựa sát vào nhau hơn, tất cả đều bị cuốn hút bởi giọng điệu vui tươi của Poppy. Các bạn biết không, bên trong hạt bắp nhỏ của mình có một bí mật. Mình có một thứ rất đặc biệt ở trong đó, chính là nước. Poppy nói một cách phấn khích. Khi bạn đặt mình vào trong lò vi sóng và hâm nóng lên, nước bên trong mình cũng sẽ trở nên nóng hơn và nó sẽ trở thành hơi nước, giống như các đám mây trên bầu trời vậy. Nhưng đây là nơi phép thuật xảy ra. Poppy tiếp tục với một nụ cười tinh nghịch. Mình có một lớp vỏ ngoài cứng cáp, giống như một tấm áo giáp nhỏ.
Nhưng khi hơi nước bên trong mình tích tụ và mình trở nên nóng hơn, đến khi không thể kiềm chế được nữa. Bobby tạm dừng một lúc lâu, anh ấy càng trở nên phấn khích hơn. Và rồi, bùm! Anh ấy hét lên, nhảy lên không trung, giả vờ như bị nổ tung. Bọn trẻ cười khúc khích vô cùng thích thú. Đó là lý do tại sao mọi người gọi mình là bắp nổ, hay các bạn vẫn nghe là popcorn. Mình nổ ra vì hơi nước bên trong trở nên nóng lên, và sau đó mình sẽ trở nên mềm suốt và thật ngon miệng để các bạn thưởng thức. Những đứa trẻ vỗ tay và cổ vũ cho Poppy, biết ơn vì lời giải thích thật thú vị về quá trình biến đổi kỳ diệu của hạt ngô bắp. Từ đó trở đi, bọn trẻ thích thú hơn khi thưởng thức bắp nổ, vì các bạn hiểu được câu chuyện đằng sau những tiếng nổ thú vị này. Chính hạt bắp ngô thích kể chuyện Poppy đã làm cho thời gian ăn món ngon của các bạn nhỏ trở nên thần diệu hơn một chút. Thank you for watching. Please don't forget to like, share, and subscribe. See you next time.